Khi cầm điện thoại lên chụp ảnh, nếu các bạn chú ý tránh được 7 cái lỗi sau đây thì đảm bảo là tay nghề chụp ảnh của bạn sẽ được cải thiện hơn rất là nhiều. Khi chụp ảnh ở những khung cảnh có những cái đường cắt ngang giống như là hành lang, cây cối xung quanh bạn nên chú ý đừng để những cái đường thẳng đó cắt ngang qua thân của người mẫu. Điều này sẽ làm cho bức ảnh của bạn kém thu hút thị giác của người xem, cũng như là mang lại cái cảm giác khá là khó chịu. Để tránh cái lỗi cơ bản này, bạn hãy thử thay đổi góc chụp. Chỉ cần lệch camera sang một bên, những cái đường cắt này sẽ vô tình tạo nên cái bố cục đường dẫn giúp cho bức ảnh của bạn thu hút hơn. Đây là một lỗi rất là nghiêm trọng. Nếu bức ảnh của bạn mắc phải lỗi này thì chắc chắn đó là một bức ảnh không có đạt. Như bạn đã thấy, khi hướng mặt của người mẫu quá gần bìa khung ảnh thì bức ảnh tạo ra cái cảm giác khá khó chịu, tù túng và chật chội. Những ví dụ trong video này là cách để bạn nhận ra và sửa ngay sai lầm này. Bạn hãy ghi nhớ thật kỹ quy tắc về hướng nhìn, nghĩa là không gian phía trước hướng mặt của người mẫu phải rộng hơn không gian phía sau lưng ngược lại. Khi bạn xem video đến đây mà không nhấn nút like và đăng ký thì cũng không có sao. Nhưng mà nếu bạn đã like và đăng ký theo dõi thì xin chúc mừng bạn, vì bạn đã có cơ hội rèn luyện khả năng chụp ảnh đẹp hơn rất là nhiều. Ngay cả bản thân mình đôi khi chụp ảnh cũng làm cho bức ảnh bị nghiêng sang một bên vì rất là nhiều lý do khác nhau. Cách dễ nhất để khắc phục là bạn cài đặt những cái đường kẻ trên màn hình điện thoại để bạn dễ dàng canh chỉnh hơn. Sau khi bật chức năng lưới lên, trên màn hình của camera điện thoại sẽ có nhiều đường ngang và dọc, giúp bạn canh khung ảnh ngay ngắn một cách rất là dễ dàng. Mình quan sát thấy rất là nhiều người bất chấp cái quy luật về khoảng trống trong khung ảnh, có thể là do muốn chụp một bức ảnh nó gần và rõ nét hơn. Bạn hãy quan sát những cái ví dụ này. Khi mà khoảng trống ở phần chân và phía trên đầu quá chật chội thì bức ảnh của bạn khiến người xem có cảm giác như bị nhốt lại, tù túng và khó chịu.
Bạn hãy tuân theo quy tắc chừa không gian trống nếu muốn có một bức ảnh đẹp. Có nghĩa là phía trên đầu và chân của người mẫu phải có một khoảng trống nhất định. Ở phần đầu video này mình đã đề cập đến những cái đường cắt ngang. Những cái tình huống tiếp sau đây sẽ cho bạn thấy có những cái đường cắt làm cho bức ảnh của bạn có cảm giác nặng nề hơn rất là nhiều. Đó là những cái đường ngang phần cổ và đầu của nhân vật trong bức ảnh. Bạn hãy thay đổi góc chụp để tránh mắc phải những cái sai lầm này nhé. Đây là một cái lỗi rất là phổ biến vì người chụp ảnh ít chú ý đến cái hậu cảnh phía sau nhân vật. Bạn thử tưởng tượng xem là trên đầu nhân vật trong bức ảnh ra nào là nhánh cây, cục điện rồi là biển báo thì rõ ràng là bức ảnh sẽ mất đi vẻ đẹp hơn rất là nhiều, phải không? Rất là nhiều người thích chụp ảnh có cái tiền cảnh phía trước giống như bông hoa, cành cây. Nhưng khi mà bạn không có chọn lọc tiền cảnh thì bạn đã vô tình làm cho nhân vật không còn nổi bật. Nếu mà tiền cảnh không đẹp bạn hãy mạnh dạn loại bỏ khỏi khung ảnh để nhân vật của bạn thu hút cái ánh mắt của người xem nhiều hơn nhé. Video đến đây là hết. Xin cảm ơn vì đã nhấn nút like và đăng ký theo dõi nhé.